đâu, Hải sẽ chia sẻ chị cái kỹ thuật làm một loại đồ uống, đó là đồ uống làm từ bột sắn dây, nghĩa là nước sắn dây đấy ạ. Thực tế thì đây là một trong những loại nước mà nó là một gọi là đồ uống truyền thống của Việt Nam. Nó từ cái nguyên liệu này bạn có thể làm bánh, làm chè và làm rất nhiều loại các cái đồ ăn khác nhau. Tuy nhiên thì trông thì các bạn nghĩ rằng nó dễ, nhưng mà cái phần nước sắn dây này Hải đã từng nói chuyện và được một bạn chia sẻ ở trong quá trình Hải dạy ở trong trung tâm, ở trong trường. Đó là một chị này, chị làm về sắn dây rất là lâu năm rồi, làm rất là nhiều năm trong cái ngành về pha chế làm sắn dây và buôn bán sắn dây. Và hôm đấy thì ở trong lớp chị nói đến buổi làm nước sắn dây thì chị bảo để cho mình lên mình làm thử một lần xem sao, và chị lên chị làm. Và như các bạn biết là một người đã làm lâu năm trong cái nghề làm sắn dây, nhưng mà khi lên làm thì vẫn không thực sự được ra một cái sản phẩm ưng ý. Và cuối cùng thì là gì? Các bạn nghĩ rằng tưởng chừng như đơn giản nhưng thực sự là không đơn giản. Và trong cái công thức này Hải sẽ chia sẻ các bạn cái kỹ thuật làm nước sắn dây cực kỳ đơn giản nhưng mà lại rất hiệu quả, mà cái này được ứng dụng rất là cao rồi. Có người thì nói là làm với nước nóng, có người thì làm với nước nguội, nước lạnh. Tuy nhiên thì cái cách này là cách mà các bạn cứ lần theo và các bạn sẽ có được cái vị cực kỳ là tuyệt vời. Và rất đơn giản thôi, các bạn sẽ kết hợp như thế này. Đầu tiên chúng ta sẽ nguyên liệu bao gồm nước đó. Ở cái clip này Hải chia sẻ với bạn là chỉ một cốc thôi nhé, có nghĩa chúng ta sẽ làm bằng một ly đồ uống và một cốc nước sắn dây. Các bạn cho nước nguội, không có nước nóng, nước nguội nhé. Sau đó thì các bạn sẽ cho đường. Cái tỷ lệ đường thì các bạn nhìn bên cạnh, đó là Hải để là 10 gram đường. Nếu như các bạn nào muốn uống ngọt hơn thì chúng ta cho thêm, còn nếu không thì các bạn để 10 gram đường trắng, đúng không? Tại sao chúng ta không dùng đường nước? Bởi vì chúng ta khi mà đường nước cho vào đây thì cái lượng nước nó sẽ thay đổi, nó làm cho cái cấu trúc nguyên liệu nó không được ngon nữa, không được như ý muốn. Và chính bởi cái này là riêng đối với cả những cái loại đồ uống truyền thống Việt Nam thì tôi khuyên các bạn chúng ta nên sử dụng đường hạt và chúng ta khuấy. Mặc dù nó hơi lâu nhưng mà rõ ràng về cái vị nó khác hoàn toàn so với việc chúng ta sử dụng đường nước. Đó lý do mà chúng ta phải khuấy như thế này. Các bạn để ý nhé, ở những cái nơi như là phòng tập, phòng trà hoặc là phòng gym, hoặc là ở ngoài vỉa hè, các bà, các cô, các mợ bán hàng và các anh chị vẫn nghe cái tiếng len keng của thìa khuấy đường vậy, nghe rất là vui tai. Và khi anh chị có nhiều khách hàng uống cùng một thời điểm, anh chị có thể dùng hai tay, chúng ta khuấy hai bên, dùng hai tay để khuấy vào hai cốc. Nhưng hôm nay thì làm một cốc vậy. Đó, anh chị khuấy tan đường cũng không quá là lâu nữa. Chúng ta khuấy một lúc là đường đã tan rồi. Tiếp theo sau khi đường tan, anh chị sẽ cho bột sắn dây. Sau khi đường đã được tan trong nước, bột sắn dây cũng đã được hòa đều, các bạn chỉ còn hai bước cuối cùng, đó là chúng ta sẽ cho một vài lát chanh vào. Anh chị có thể là uống cho một lát, cho hai lát và hoặc là cho 3 lát. Ở trong trường hợp này thì Hải muốn cho 3 lát chanh. Và cuối cùng là mình cho đá vào. Rất đơn giản phải không chị? Rất là đơn giản, bằng những cái thao tác, bằng những kỹ thuật rất là đơn giản, rất là cơ bản. Tuy nhiên thì đây là một cái công thức được kết hợp nó rất là tuyệt vời rồi. Anh chị chỉ cần những cái thao tác đó thôi, anh chị đã có một cái ly đồ uống cực kỳ sảng khoái trong mùa hè. Và cái ly đồ uống này thì anh chị thấy đấy, nó
Bình thường thì có thể là anh chị không cho lát chanh, nhưng tuy nhiên ở trong cái phần ly đồ như thế này thì Hải khuyên chị nên cho một vài lát chanh vào, nó tạo cho chúng ta cái kích thích cái vị giác và hương thơm cực kỳ tuyệt vời. Và một lần nữa thì anh chị cũng phải cần biết được là đồ uống này nó như thế nào, đó là cái tác dụng của nó. Cái ly đồ uống này làm mát gan, mát cơ thể, tăng cường canxi, tăng cường dưỡng chất cho cơ thể, và đặc biệt là rất là mát thì anh chị đã biết rồi. Tuy nhiên thì đồ uống này anh chị cũng lưu ý là chúng ta tránh trường hợp là cho đặc biệt là con trẻ uống, vì cái đồ uống này nó tác dụng giải nhiệt, giảm nhiệt rất lớn nếu như con trẻ uống, mà uống với cái lượng không, vì sự phát triển chưa toàn diện của cơ thể trẻ em nên là nó có cái tác dụng phụ, nghĩa là nó sẽ bị trẻ em có khả năng làm bị lạnh bụng, cho nên anh chị lưu ý khi cho trẻ em uống đồ uống này. Và như vậy là Hải đã kết thúc, và bây giờ Hải sẽ mời các bạn chúng ta cùng nếm đồ uống này xem nó như thế nào nhé. Phải nói là ly đồ uống này rất là thơm, rất là thanh, rất là mát, và trong cái bột sắn dây này họ ướp một chút mùi hương bưởi, cho nên hương bưởi hòa quyện với cả một hương thơm tinh dầu chanh, nó tạo cho chúng ta cái vị uống cực kỳ thanh, cực kỳ nhẹ và rất là hấp dẫn. Đó. Một việc nữa là khi các bạn uống thì các bạn sẽ cảm thấy không quá loãng và không quá nhiều bột, và cái lượng bột nó hơi đọng lại ở trong cái miệng, cảm giác chúng ta rất là nhẹ nhàng, thư giãn đấy. Và một lần nữa cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh YouTube Trần Hải Vô Và Chế, các bạn đã chia sẻ kênh cũng như lan tỏa kênh, mang đến cho nhiều người biết đến kênh của Trần Hải. Xin một lần nữa xin cảm ơn bạn, chúc các bạn thành công.